Bây giờ đang qua nhà nhỏ em bà con coi vườn rau. Ở đây vườn rau cũng bự lắm nha. Tại cậu mình đang ở bên đây nè. Tại cậu mình chăm sóc rất là kỹ. Quá trời luôn. Ôi ôi. Nè, cái này là rau giáp cá. À, mọi người thấy không? Bạc hà quá trời. Quá trời bạc hà luôn. Như leo nữa nè. Như leo họ cũng gặt hái nhiều lắm. Cây ớt quá trời ớt kìa. Như leo. Bạc hà cầu thơm. Cái này là cái đám rau cần nước nè, của bà dì ở bên thác xịt đó bà cho. Để trồng. Đi ra phía bằng sau. Nhà bên đây cũng đắt cộng. Nhà cái bên này nè, của hai vợ chồng Mỹ lớn tuổi rồi, không có chồng gì hết. Cây hồng. Ô, cây hồng này mới trồng á. Ủa. Ồ, mới trồng á, chưa có trái. Cây này chắc cây táo hay cây lê gì nè, chưa có trái. Còn cái vàng này vàng bí nè. Cây hồng năm nay trái quá trời rồi. Hồi năm rồi không có nhiều đâu mà năm nay quá trời trái nè. Cái hồng bự này được vài tháng nữa mới ăn được. Hồng này là hồng giòn đó nha. Cái hồng này hồng hồng giòn đó nha cả nhà ơi. Này vàng bí. Đó, kia đây có trái nè. Cái bí nè. Cái bí nè. Cái này là cao đắng quá. Con bụi cao đắng này đó nè. Mấy cọng leo que con muốn. Dưa leo. Vàng dưa leo này. Dưa leo này hái đây. Dưa leo nè. Ăn trái nè, mình hái ăn trái này nữa nè. Dưa leo này nó mau lớn dữ lắm. Ồ, rau cần đây nè. Cái này là rau má nè. Cậu mình trồng nhiều dữ lắm luôn. Trái dưa leo nè. Này hay già này hả? Đây trái dưa leo nè, vẫn còn hơi nhỏ mà giống như này, giống như bị sâu ăn vậy ta. Này giống bị sâu nè, bị sâu ăn chút nè. Rau muống đây nè. Từ ngày cậu mình qua bên đây ở đó, mùa hè không trồng rau nhiều lắm. Đi vô phía bên này. Ê dạ, gớt trái dưa leo vậy. Chỗ này là lý tưởng ngồi nhậu luôn nè. Mấy bàn. Bàn với mấy cái ghế. Lò nướng thì để bên đó. Cô Út giật mình, gõ cửa ông không biết mình qua bên đây luôn.
con ra qua đi quay vườn rau của cậu nè. Con hái mấy trái dưa leo ngoài kia nó bự rồi. Con chưa biết nữa. Con lấy cho con cái bọc với cái kéo đó cái chậu. À, ai cũng vậy hết trơn cậu ơi. Ai cũng vậy hết rồi. Bữa nay vắng quá. Ấy cho con xin cái bọc với cái kéo đi. Hay được gì đây. Cậu cắt cho con vài vài nha bạc hà đi, con nấu cái chua ăn coi. Ham không? Cậu cắt cho con bạc hà với rau găm với quế. Quá trời bạc hà luôn.